Bạn học Hoa Khôi. Thôi để mình đưa bạn về nhé. Không phiền đâu. Không cần đâu, nếu bố mình thấy có con trai lạ mặt lại gần. Mê mơ. Sẽ thế nào? Ông ấy sẽ cầm gậy đuổi đánh người ta đấy. Ồ, bố bạn bận vậy cơ à? Trên gương mặt Bạch Băng Băng thoáng qua một chút ngượng ngùng. Cô nhẹ nhàng gật đầu, rồi quay người, bước đi theo hướng ngược lại. Này, có hiểu phép lịch sự không? Tan học về nhà mà không chào tạm biệt sao? Tạm biệt. Tạm biệt. Phương Viên lộ ra nụ cười tươi rói, nụ cười đầy vẻ hiền từ. Nhìn cô gái bước đi hơi loạng choạng, nhưng cũng không đến nỗi quá tệ. Anh quay người, yên tâm đạp xe đạp, hướng về nhà. Nghe thấy tiếng động phía sau, Bạch Băng Băng cũng ngoảnh lại theo. Cô nhìn chằm chằm vào bóng lưng Phương Viên đang đạp xe, đứng yên tại chỗ rất lâu, cho đến khi bóng dáng Phương Viên biến mất trong đám đông. Bạch Băng Băng mới quay người lại. Về đến nhà, Phương Viên đứng trên ghế đầu trong phòng khách, tay chỉ lên trần nhà, hét lên với bố Phương Thiên và mẹ Tô Tiểu Nhã như một lời tuyên thệ hào hùng. Con sẽ cố gắng học tập, con sẽ phấn đấu vươn lên, con sẽ thi đậu đại học TOP 985 và 211. Phương Viên con sẽ trở thành trạng nguyên của Lưu Thành. Nghe con trai hét lên, mẹ cười đáng yêu. Nhưng Phương Thiên ngồi bên bàn bật ra một tiếng cười khinh miệt. Hừ, hạng chót toàn khối. Thích mơ những giấc mơ không thể thành hiện thực. Xem ra không xa nữa tôi sẽ dẫm Bill Gates dưới chân, trở thành người giàu nhất thế giới rồi. Sao ông lại nói con mình như vậy? Ông không thể động viên con một chút à? Xin lỗi, kỳ thi cuối kỳ trước con xếp hạng áp chót toàn khối. Tiến bộ rồi. Ôi thật hay giả vậy con? Tất nhiên là thật. Có người bỏ thi, nên con đương nhiên thành áp chót. Tháng sau thi giữa kỳ chắc chắn không phải ngồi ở phòng cuối cùng, ghế cuối cùng nữa rồi. Đồ trời, nghe thằng nhóc này nói chuyện, cứ như làm tốn thêm mấy giây cuộc đời của bố. Ngày xưa, đề 100 điểm, bố mày thi được 37 điểm. Con mày, đề 150 điểm, chỉ được có 20 mấy điểm thôi. Đúng là một đời không bằng một đời. Đời bố từng là học bá, mày chẳng kế thừa được tí nào. Phương Viên im lặng, hình như cậu đã tìm ra lý do vì sao mình học kém. Thôi được, ông giỏi, nhưng có một điều chắc chắn ông không bằng tôi. Gì? Vận may? Tôi vừa nhận được Huawei Mate ST3 màn hình gập ở góc trái. Ông lừa tôi à? Miễn phí thật mà. Góc trái đang có chương trình năm mới, Apple 16 Pro Max phiên bản mới nhất, Huawei Mate 70 Pro và Huawei 3 màn hình gập nâng cấp. Màu sắc, mẫu mã tùy chọn, toàn máy mới cấu hình cao, có hợp đồng làm chứng. Miễn phí thì đúng là thơm, chiếc Apple 16 tôi nhận nhiều lần rồi. Ông mau chỉ tới cách nhận đi. Bấm trực tiếp góc trái đăng ký, treo máy là thấy trang nhận quà. Tôi thử ngay đây. Để con thử ngay đây. Thôi đằng gáy tai trâu. Con đi xem siêu thị đây. Không phải có cô Lưu sao? Bố đi làm gì? Cháu bà ấy sinh rồi. Bà ấy nghỉ việc về chăm cháu. Hiện giờ siêu thị thiếu người. Bố, con có người có thể thay cô Lưu. Ai? Bạn học của con. Học sinh à? Xem cái gì? Cậu ấy có thể trông siêu thị buổi tối sau khi tan học. Ừ. Thế thì cũng làm lỡ việc học của cậu ta rồi. Kỳ thi đại học của con sẽ ít đi một đối thủ. Bố đúng là người có tầm nhìn cao. Không hổ danh là học bá từng đạt 37 điểm năm xưa. À, là sợ à. Ngày mai dẫn cậu ấy đến phỏng vấn với bố. Bố đi siêu thị đây. Em gái con đâu? Trước khi con về, nó vừa bị bố mẹ mắng một trận. Tại sao? Gần đây em gái con hay qua lại với một thằng ngốc ở cổng trường cấp 3 số 65. Đi lại quá gần gũi. Giáo viên đã phản ánh. Bố mẹ lo nó bị bắt nạt. Dù đối phương là kẻ ngốc, nhưng dù sao cũng là con trai. Chú mặc quần yếm không phải người xấu. Anh nghĩ em nên hiểu rõ sự tình trước, rồi mới quyết định có nên trách mắng em gái hay không. À, đây là tin nhắn xác nhận đơn hàng Huawei X70 Pro của em à? Đúng rồi, đường link tăng tốc dịp Tết Nguyên đán ở góc trái đấy. Nâng cấp cực nhanh, may mắn thật đấy. Đã giành được hàng giới hạn, Huawei có thể giao hàng miễn phí tận nhà rồi. Còn giới hạn không? Không đủ cho mọi người lấy.
Không có cách nào, Huawei 70 Pro quá hot, mọi người phải tranh thủ lấy. Nhưng Apple 16 Pro Max là phúc lợi thường trực ở góc trái. Hết hàng thì họ sẽ bổ sung ngay. Haha, để anh nhấn vào góc trái nhận thêm cái nữa. Anh kể em bí mật này nhé, lúc anh học cấp 2, cũng có mối quan hệ tốt với chú mặc quần yếm đó đấy. Thật à? Ừ, vì chú ấy rất dễ thương và hiền lành. Chưa bao giờ bắt nạt ai cả. Nhưng có nhiều học sinh cấp 2 lại bắt nạt chú ấy. Vì vậy anh đã bảo vệ chú ấy vài lần. Đúng rồi, chú ấy rất tốt. Hôm nay trưa, anh còn thấy một chị gái xinh đẹp tuyệt trần. Tốt bụng ngồi trên bậc thềm bên kia đường. Đút cơm cho chú ấy ăn. Em bảo vệ chú ấy. Anh rất tán thành. Nhưng nếu gặp tình huống không giải quyết được, phải báo ngay cho anh biết. Anh sẽ tới ngay lập tức, hiểu chưa? Bố. Tan học ăn cậu. Đừng nói nhảm. Nhịp tim bình thường của con người nằm trong khoảng 60 đến 90 nhịp mỗi phút. À, mọi người có biết nguyên lý của máy phát hiện nói dối không? Nhịp mạch là một trong những yếu tố để máy phát hiện nói dối đưa ra phán đoán. Bây giờ, các em có thể thử với bạn cùng bàn. Kiểm tra nhịp mạch của nhau. Kiểm tra nói dối bằng mạch. Phương Viên nghe xong liền hứng thú ngay. Bạch Băng Băng thì rất hoảng. Cảnh giác nhìn cậu. Cậu làm gì thế? Em trông đáng sợ lắm à? Em kiểm tra cậu, tùy tiện thôi. Phương Viên đặt tay lên bàn. Bạch Băng Băng giơ ngón tay nhỏ nhắn, đặt đầu ngón tay trắng nõn lên mạch của Phương Viên. Giáo viên nói đây là mạch thai. Của ai? Của cậu à? Đừng nghịch, cho các em kiểm tra nói dối. Không phải kiểm tra vận may đâu. Cho các em chút thời gian thư giãn. Không muốn thư giãn à? Vậy tiếp tục học. Cả lớp rên rỉ như ông vỡ tổ. Thôi, nhân lúc này, hỏi bạn cùng bàn một câu hỏi. Xem nhịp mạch của đối phương có tăng nhanh khi trả lời không? Hỏi đi. Bạn thích ăn rau không? Bình thường. Đồ ngốc, hỏi cái gì kích thích hơn chút đi. Bạn không có gì muốn hỏi à? Cứ hỏi đi, liên quan đến chuyện của mình cũng được. Tất nhiên là có, nhưng Bạch Băng Băng không dám hỏi. Cô ấy nhẹ nhàng lắc đầu, nhìn đối phương, khuôn mặt bình tĩnh. Thế thì để tôi kiểm tra cậu. Không được. Tại sao? Chẳng lẽ cậu có bí mật gì không thể nói? Không được chính là không được. Vậy thì tôi nghe nhịp tim. Phương Viên vừa nói xong, từ từ đưa tai lại gần ngực Bạch Băng Băng. Cô gái trẻ hoảng hốt lùi về phía sau, cho đến khi lưng chạm vào tường lớp học. Không còn đường lui nữa. Tuy nhiên, Phương Viên rất biết chừng mực. Anh không thực sự áp tai vào ngực đối phương. Để tôi hỏi đây. Bạn có người thầm thương trộm nhớ không? Nghe câu này, Bạch Băng Băng đỏ mặt trong tích tắc. Buồn cười, tất nhiên là không rồi. He he, hỏi phải hỏi cái gì kích thích chứ? Thôi được rồi, kiểm tra xong chưa? Chưa. Sao lại chưa? Bạn Phương à, lòng người cách núi Thái Sơn. Buổi sáng kết thúc. Rất nhanh đã đến giờ ăn trưa. Liễu Như Yên uốn éo vòng eo nhỏ nhắn, bước tới hàng ghế cuối. Phương Viễn, hôm nay có thể đi ăn với mình không? Không được, phải học. Con giả vờ gì nữa, với điểm số của cậu, còn gì để học nữa? Cố tình làm mình giận phải không? Nếu không muốn bị đuổi, tự đi đi, đừng bắt mình phải đuổi cậu. Liễu Như Yên tủi thân sắp khóc. Bạn thân của cô ấy lập tức bước tới, kéo cô ra ngoài. Đi thôi, lý cậu ta làm gì? Sau khi tất cả mọi người rời khỏi lớp, chỉ còn lại Bạch Băng Băng và Phương Viên. Trong lúc đó, Bạch Băng Băng liếc nhìn người bên cạnh, phát hiện Phương Viên thật sự đang chăm chú học. Sự thay đổi của Phương Viên khiến Băng Băng không kìm được mà mỉm cười. Nhưng ngay sau đó, Phương Viên quay sang nhìn cô. Băng Băng lập tức quay đầu đi chỗ khác. Thời gian trôi qua từng phút từng giây, đến giờ ăn cố định của Băng Băng. Cô đứng dậy. Phương Viên cũng đứng dậy cùng lúc. Ồ, học sướng thật. Trước nhà ăn chẳng còn gì đâu. Băng Băng không để ý đến anh, lặng lẽ rời đi. Phương Viên chậm rãi theo sau.
Đến cửa sổ nhà ăn, cô bán hàng, định giá cơm trắng của Băng Băng là 5 hào, nhưng của anh lại là 2 đồng. Điều này khiến anh vô cùng khó hiểu. Anh bước đến bàn Băng Băng ngồi xuống đối diện cô. Phương Viên lấy ba lô ra, đặt hết đồ ăn vặt từ siêu thị lên bàn. Haha, mình biết học muộn sẽ không có món ngon, nên mang sẵn đồ ăn vặt. Anh mở gói đùi gà, trứng luộc và xúc xích, đặt lên khay của mình. Hôm nay sao thế này? Không thấy đói bụng. Chẳng lẽ vì ăn mấy món này quá nhiều rồi? Thế là Phương Viên ngẩng đầu nhìn cô gái đối diện, lấy khay của cô, đổi với khay đầy đồ ăn vặt của mình. Hôm nay chúng ta đổi bữa nhé. Băng Băng ngạc nhiên ngẩng đầu lên, muốn nói gì đó, nhưng Phương Viên vội chỉ tay vào cô, nói thêm một câu. Băng Băng nhìn thẳng vào anh, ngậm miệng không dám nói gì. À, đúng rồi, siêu thị nhà mình tối nay thiếu thu chính thức thông báo với bạn, bạn được tuyển dụng rồi. Nếu dám nói một câu không hài lòng hoặc từ chối, tớ sẽ cho bạn biết tay. Bạn biết tớ đang nói gì chứ? Không có ý kiến gì, mình đồng ý, vậy là tốt rồi. Phương Viên hài lòng nhìn cô. Vậy là tốt rồi. Phương Viên hài lòng nhìn cô. Băng Băng thì vui vẻ cúi đầu tiếp tục ăn. Lúc này cô lấy hộp cơm ra, che giấu chiếc bánh bao bên trong, đặt lên đùi, rồi đổ hết cơm, đùi gà, trứng luộc và xúc xích từ khay vào hộp cơm. Bạn mang cho bố mình ăn à? Phương Viên cảm giác tai mình nghe phải điều gì đó khó hiểu. Ý bạn là bây giờ ra khỏi trường, nghe thấy điều gì đó khó hiểu. Không phải chứ, ý bạn là bây giờ ra khỏi trường, mang bữa ăn này về cho bố ăn. Phương Viên không hiểu. Thực ra từ lâu anh đã có ý kiến với bố của Băng Băng, đã ép con gái mình đến mức phải đi ăn trộm bánh mì ở siêu thị, giờ lại còn bắt cô mang đồ ăn từ căng tin trường về cho ông ta ăn. Trời đất ơi! Xin lỗi. Cậu làm vậy để làm gì? Tớ đã no rồi. Cảm ơn cậu đã tặng tớ những món này. Tớ rất biết ơn. Không phải tớ bảo cậu không được mang về cho bố. Chỉ là cậu cố gắng ăn cái đùi gà đi được không? Rồi phần còn lại hãy mang cho ông ấy. Bụng tớ căng lắm, thật sự không ăn nổi nữa. Được, cho ông ấy ăn. Tớ đồng ý, cậu đi đi. Băng Băng lặng lẽ ngẩng đầu nhìn Phương Viên, như đang xác nhận sắc mặt của đối phương. Cảm ơn. Đừng nói tớ là người tốt. Đừng nói tớ là người tốt. Băng Băng không nói gì, quay người rời đi. Nhìn bóng dáng cô gái rời khỏi căng tin, Phương Viên thở dài một tiếng.